Muốn giàu, hãy nhấn lại mà tiến hành trình giàu có từ nội tâm. Chào mừng bạn đến với Người Khôn Ngoan, nơi những tư tưởng sâu sắc không bị nuốt chửng giữa đám đông ồn ào. Nơi mà mỗi video không chỉ là thông tin, mà là một cánh cửa mở vào nội tâm. Vì chúng tôi tin rằng, sự giàu có thật sự không nằm ngoài kia, mà nằm ngay trong cách bạn suy nghĩ, cảm và sống mỗi ngày. Trong video hôm nay, bạn sẽ không nghe về những công thức làm giàu trong 3 bước hay lời hứa đổi đời trong 1 tháng. Bạn sẽ bước vào một hành trình nhận thức nơi mỗi ý tưởng là một hạt giống, mỗi phút lặng là một bước tiến. Và nếu bạn đủ kiên nhẫn để xem đến cuối, tôi tin rằng bạn sẽ tìm được một điều khiến bạn dừng lại, suy ngẫm và bắt đầu lại đúng hướng. Nếu bạn từng tự hỏi, tôi đã cố gắng rất nhiều, tại sao tiền bạc vẫn chưa đến? Thì video này dành cho bạn. Và nếu bạn thật sự nghiêm túc với sự thịnh vượng của chính mình, hãy xem đến giây cuối cùng. Đừng bỏ lỡ dù chỉ một đoạn, vì mỗi phần đều mang trong nó một tầng sâu khác biệt. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Phần 1. Giàu có là hành trình lặng lẽ. Giàu có không đến trong một sớm một chiều. Nó không bắt đầu từ những ánh đèn sân khấu, tiếng vỗ tay hay sự tung hô. Giàu có thực sự bắt đầu từ những phút giây lặng lẽ nơi con người đối diện với chính mình, chấp nhận một con đường dài, không rực rỡ nhưng vững chắc. Khi bạn nhìn thấy một người thành công, bạn chỉ nhìn thấy phần nổi của tảng băng. Bạn không thấy những năm tháng âm thầm học hỏi, kiên nhẫn tích lũy, hay những lần thất bại khiến họ suýt buông bỏ. Thành công, nếu có một công thức, thì nó bao gồm 90% bền bỉ và 10% thời cơ. Có một người thợ mộc già ở Nhật Bản, suốt 40 năm chỉ chuyên làm những chiếc bàn gỗ nhỏ cho trường học. Không ai biết đến tên ông, chẳng có bài báo nào viết về ông. Nhưng một ngày, khi một trận động đất mạnh làm sụp đổ nhiều công trình, tất cả những chiếc bàn do ông làm vẫn nguyên vẹn. Báo chí mới tìm đến ông, hỏi về bí quyết. Ông chỉ mỉm cười và nói, tôi luôn làm như thể con cháu mình sẽ ngồi vào đó. Đó là sự khác biệt của người thực sự giàu, từ bên trong họ không cần ai chứng kiến để làm tốt công việc của mình. Người nhẫn lại mà tiến là người hiểu rằng có những kết quả không thể vội. Giống như trồng một cây sồi, bạn không thể kéo nó lớn lên nhanh hơn được. Bạn chỉ có thể tưới nước, chăm đất để rễ đâm sâu, và rồi một ngày nó sẽ vững vàng hơn bất kỳ cơn bão nào. Trong một thế giới chạy theo tốc độ và ánh hào quang bền nổi, thì sự lặng lẽ trở thành một loại sức mạnh. Một người biết kiên nhẫn hành động, không phô trương, không khoe mẽ, người ấy đang âm thầm xây dựng nền móng cho sự thịnh vượng lâu dài. Chúng ta vẫn thường nói về khoảnh khắc bứt phá, nhưng ít ai nhấn mạnh rằng trước khoảnh khắc đó là hàng ngàn ngày tưởng như không có gì xảy ra. Là những ngày bạn làm việc mà không ai ghi nhận. Là những lần bạn từ chối cuộc vui để ở lại hoàn thành một bản kế hoạch. Là những lúc bạn lặng lẽ đọc sách, suy nghĩ, luyện tập trong khi người khác cười chê rằng bạn quá mơ mộng. Sự thật là mọi điều lớn lao đều bắt đầu từ sự nhỏ bé. Và mọi sự nhỏ bé, nếu được lặp đi lặp lại với niềm tin đúng đắn, sẽ tạo ra những kết quả phi thường. Nếu bạn đang cảm thấy mình đang đi chậm hơn người khác, nếu bạn vẫn chưa thấy thành quả nào sau bao nhiêu cố gắng, hãy đừng nản lòng. Có thể bạn đang trồng một loại cây rất quý mà phải mất vài năm mới vươn mầm đầu tiên. Nhưng một khi nó vươn mầm, nó sẽ lớn nhanh hơn bất kỳ loại cây nào khác. Và rồi, bạn sẽ thấy, hóa ra, tất cả những ngày tháng âm thầm kia lại chính là phần đẹp nhất trong hành trình làm giàu của mình. Sự giàu có bền vững không dành cho người nôn nóng. Nó là phần thưởng dành cho những ai đủ nhẫn nại để gieo hạt, chăm sóc và đợi chờ mùa gặt đến một cách tự nhiên. Vì vậy, hãy tiếp tục, lặng lẽ mà mạnh mẽ, kiên trì mà không cần phô trương. Và một ngày, khi ánh sáng chiếu rọi, bạn sẽ thấy bạn không cần phải chạy theo thành công nữa. Chính thành công sẽ tìm đến bạn. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Phần 2. Tiền là năng lượng, không phải chỉ là vật chất. Tiền bạc trong hình thức phổ biến nhất là giấy tờ, con số, tài sản hữu hình. Nhưng đằng sau mọi tờ tiền, mọi con số là một dạng năng lượng vô hình, niềm tin, cảm xúc, nhận thức, giá trị. Bạn có từng tự hỏi, cùng một số tiền, nhưng có người tiêu xài rồi trắng tay, người khác lại biến nó thành sản nghiệp lớn. Cùng một công việc, có người thấy bế tắc, có người lại phát triển không ngừng. Điều gì tạo nên sự khác biệt đó? Câu trả lời nằm ở cách họ kết nối với năng lượng tiền bạc, hay nói cách khác là thái độ sống của họ. Tiền, về bản chất, là năng lượng. Nó mang theo tần số rung động. Khi bạn sống với lòng biết ơn, niềm vui, sự hào sảng, bạn đang phát ra tần số tương thích với dòng chảy tài chính.
Khi bạn luôn sợ hãi, nghi ngờ, chật vật, bạn đang tạo ra một từ trường đẩy tiền bạc rời xa. Có một cô gái trẻ từng chia sẻ rằng suốt nhiều năm, dù làm việc chăm chỉ, cô vẫn luôn trong tình trạng thiếu thốn. Cô than vãn, lo lắng, cảm thấy mình không may mắn. Nhưng rồi, sau một khóa học về năng lượng cảm xúc, cô thay đổi. Cô bắt đầu viết nhật ký biết ơn mỗi sáng. Cô cười nhiều hơn, dành thời gian trò chuyện với gia đình, chăm chút từng bữa cơm, từng không gian sống. 1 tháng sau, cơ hội đến. Một người bạn cũ giới thiệu cho cô công việc mới, thu nhập cao hơn, môi trường tích cực hơn. Đó không phải phép màu, đó là năng lượng. Bạn thấy không? Khi bạn thay đổi năng lượng, thế giới xung quanh bạn cũng thay đổi. Tiền bạc không phải là điều gì thần bí. Nó đơn giản là phản ứng của vũ trụ trước trạng thái sống của bạn. Bạn tiêu tiền với sự trân trọng, nó sẽ quay lại với bạn như một người bạn trung thành. Bạn tiêu tiền với tâm lý sợ hãi, nó sẽ dần tránh xa bạn như một vị khách không được chào đón. Điều thú vị là tiền không có cảm xúc, nhưng nó phản chiếu cảm xúc của bạn. Nếu bạn xem tiền là công cụ để gieo giá trị, nó sẽ trở thành hạt giống tốt. Nếu bạn xem tiền là vật chứng minh địa vị, nó sẽ khiến bạn kiệt quệ. Hãy nhìn lại cách bạn tiêu tiền mỗi ngày. Mỗi lần chi tiêu, bạn đang gửi thông điệp gì ra thế giới? Bạn mua một món đồ vì thực sự cần hay vì muốn chứng tỏ điều gì đó? Bạn dành tiền cho sức khỏe hay để chạy theo xu hướng? Khi bạn hiểu rằng mỗi đồng tiền mang theo một phần năng lượng cảm xúc của mình, bạn sẽ bắt đầu tiêu tiền có ý thức hơn. Từ đó, bạn không còn bị tiền điều khiển, bạn làm chủ dòng chảy tiền bạc. Và sự giàu có thực sự bắt đầu từ chính khoảnh khắc ấy. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Phần 3. Học cách buông bỏ sĩ diện đón nhận cơ hội. Sĩ diện là thứ vô hình nhưng nặng nề như một tảng đá. Nó không có hình thù, không phát ra âm thanh, nhưng lại có thể đè nặng lên tâm trí một con người đến mức khiến họ từ chối mọi cơ hội thay đổi. Có bao giờ bạn từng từ chối một công việc chỉ vì thấy nó không đủ oai? Có từng ngần ngại bán hàng online vì sợ người quen nhìn thấy? Có từng lặng lẽ gác lại đam mê vì lo sợ lời gièm pha? Nếu câu trả lời là có thì bạn không đơn độc. Rất nhiều người đã đánh đổi cả tương lai chỉ để giữ lại một hình ảnh bên ngoài mà họ nghĩ rằng xã hội mong đợi. Sĩ diện, thật ra, không xấu. Nó là một phần của bản năng con người khi sống trong cộng đồng. Nhưng khi sĩ diện trở thành thứ kiểm soát hành động, nó sẽ khóa chặt cánh cửa cơ hội. Những người thực sự thành công không bắt đầu từ đỉnh cao. Họ bắt đầu từ nơi người khác ngại bước chân vào. Oprah Winfrey từng bị đuổi khỏi vị trí dẫn chương trình vì bị cho là không hợp hình ảnh truyền hình. Steve Jobs bắt đầu với công việc lắp ráp máy tính trong gara. Jack Ma bị từ chối 30 lần trước khi có công ty đầu tiên. Họ có thể chọn im lặng, chọn ở lại vùng an toàn. Nhưng họ không làm thế. Họ buông bỏ sĩ diện và bước tới. Một người trẻ từng kể, tôi từng rất xấu hổ khi phải làm nhân viên phục vụ ở quán cà phê. Nhưng chính quãng thời gian đó rèn cho tôi kỹ năng giao tiếp, sự nhạy bén và một cơ hội đầu tư sau này cũng đến từ một khách quen. Cuộc đời không phân biệt công việc cao hay thấp, chỉ có bạn tự gán nhãn nó như thế nào. Khi bạn buông bỏ cái nhìn của người khác, bạn sẽ nhìn thấy điều mình thực sự muốn. Khi bạn dám bước đi từ những điều nhỏ bé, bạn đang tạo nền móng cho điều lớn lao. Có người từng nói, mỗi công việc là một viên đá lát đường. Nếu bạn chỉ chọn đá sáng bóng, con đường sẽ dang dở. Hãy chấp nhận cả những viên đá thô vì chính chúng mới tạo nên sự vững chắc. Hãy hỏi lại mình, bạn đang từ chối cơ hội hay từ chối sự đánh giá của người khác? Bạn muốn thành công hay chỉ muốn trông có vẻ thành công? Người khôn ngoan không sống để được vỗ tay. Họ sống để bước đi thật xa dù đoạn đầu không ai nhìn thấy. Hãy bắt đầu từ nơi bạn đang đứng. Dù nhỏ, dù âm thầm, miễn là bạn không dừng lại. Vì khi bạn hành động vì tương lai thì những lời bàn tán hôm nay sẽ sớm trở thành tiếng vỗ tay ngày mai. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Phần 4. Sức khỏe là vốn liếng quan trọng nhất. Người ta thường nói, có sức khỏe là có tất cả. Nhưng khi còn trẻ, khỏe mạnh, ít ai cảm nhận được giá trị thật sự của câu nói này. Bạn có thể kiếm được bao nhiêu tiền, làm bao nhiêu dự án, ký bao nhiêu hợp đồng, nhưng nếu không có sức khỏe để tận hưởng, tất cả chỉ là những con số không có hồn. Một cơ thể mệt mỏi sẽ kéo theo tinh thần uể oải, sự sáng suốt giảm sút và năng lượng tài chính dần cạn kiệt. Sức khỏe không phải là điều kiện đi kèm, nó là điều kiện tiên quyết, là nền móng để xây dựng sự nghiệp, để giữ vững động lực và quan trọng nhất,
để bạn sống trọn từng khoảnh khắc, chứ không chỉ tồn tại. Hãy hình dung cuộc đời như một chiếc xe. Nếu tài chính là động cơ, thì sức khỏe là bánh xe. Động cơ mạnh đến đâu mà bánh xe hỏng, xe cũng không thể đi xa. Vậy nên, người khôn ngoan không đánh đổi sức khỏe lấy tiền, họ tìm cách để tiền và sức khỏe cùng song hành. Rất nhiều người mải mê kiếm tiền, làm việc quên ngủ, ăn uống thất thường, bỏ qua dấu hiệu cơ thể. Đến khi ngã quỵ mới nhận ra rằng, hóa ra, chi phí chữa bệnh luôn đắt hơn chi phí phòng bệnh. Một người đàn ông từng làm CEO cho công ty lớn chia sẻ, tôi từng nghĩ chỉ cần 5 năm thật nỗ lực là đủ. Nhưng đến năm thứ 3, tôi nhập viện vì đột quỵ. Lúc ấy, tôi mới nhận ra, mình cần phải sống như thể mỗi ngày là phần thưởng, không phải một cuộc chạy đua. Người có trí tuệ là người biết dành thời gian tập thể dục mỗi sáng, ăn uống lành mạnh, ngủ đúng giờ và lắng nghe cơ thể. Không phải vì họ rảnh rỗi mà vì họ hiểu rằng năng lượng cá nhân là nguồn vốn đầu tư sinh lời cao nhất. Bạn không thể tập trung nếu đau đầu, không thể sáng tạo nếu thiếu ngủ, không thể truyền cảm hứng nếu cơ thể rệu rã, và đương nhiên không thể tận hưởng thành quả nếu phải tiêu hết tiền cho bệnh viện. Vậy nên, hãy tự hỏi, hôm nay tôi đã vận động đủ chưa? Tôi đang nuôi dưỡng cơ thể bằng thức ăn hay đang đầu độc nó? Tôi có đang nghỉ ngơi đủ để phục hồi không? Giàu có không chỉ là tiền bạc dư giả mà là có đủ sức khỏe để tận hưởng những điều mình đã vun đắp. Hãy đầu tư vào giấc ngủ, vào bữa ăn sạch, vào nụ cười thư giãn và những khoảnh khắc tỉnh tại. Đó không phải là xa xỉ mà là nền tảng. Tiền có thể kiếm lại, cơ hội có thể tìm lại, nhưng sức khỏe một khi đã đánh mất có thể kéo theo tất cả những điều còn lại. Và bạn không thể là người giàu thực sự nếu bạn luôn sống trong mệt mỏi. Giữ gìn sức khỏe chính là giữ vững năng lượng để tiến xa trên con đường làm giàu đúng nghĩa. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Phần 5. Tiền là hệ quả của tư duy dài hạn. Người ta thường đánh giá một người giàu có qua số tiền họ đang có trong tài khoản. Nhưng người hiểu sâu sẽ đặt một câu hỏi khác. Anh đã duy trì sự giàu có đó bao lâu? Và bằng cách nào? Thực tế, có nhiều người từng giàu nhưng mất tất cả chỉ sau vài năm. Cũng có người xuất thân bình thường nhưng trở thành triệu phú sau một thập kỷ kiên trì. Vậy điều gì tạo nên sự khác biệt? Đó chính là tư duy dài hạn. Tư duy dài hạn không phải là mơ mộng tương lai. Nó là khả năng đưa ra những quyết định ở hiện tại với tầm nhìn vượt khỏi những ham muốn trước mắt. Người có tư duy dài hạn sẽ không tiêu hết tiền khi vừa nhận lương. Họ trích một phần để đầu tư dù rất nhỏ. Họ không lao vào những cơn sốt đầu tư ngắn hạn để mong làm giàu nhanh mà dành thời gian học, quan sát, tích lũy và hành động có tính chiến lược. Tư duy dài hạn giống như người trồng rừng, không phải người hái quả. Họ gieo những hạt mầm có thể chưa nhìn thấy kết quả trong 1 năm, nhưng 10 năm sau, họ sẽ bước đi trong khu vườn dập bóng. Một doanh nhân nổi tiếng từng nói, tôi không xây dựng công ty cho năm nay, tôi xây dựng nó để tồn tại sau tôi. Và đó chính là tư duy đã giúp ông trở thành một trong những người có tầm ảnh hưởng lớn nhất thế giới. Người sống với tư duy ngắn hạn sẽ luôn bị chi phối bởi cảm xúc. Khi thị trường tăng, họ sợ bỏ lỡ. Khi thị trường giảm, họ hoảng loạn. Họ đưa ra những quyết định chỉ để thỏa mãn cảm giác an toàn tạm thời. Người có tư duy dài hạn thì khác. Họ biết rằng thị trường biến động, nhưng giá trị thật thì không đổi. Họ không tìm kiếm lợi nhuận ngay lập tức, họ tìm kiếm hệ thống tạo ra lợi nhuận bền vững. Trong cuộc sống cá nhân cũng vậy. Một người có thể tiết kiệm để mua chiếc xe mới, hay chọn đầu tư vào một khóa học giúp tăng kỹ năng kiếm tiền trong 10 năm tới. Một người có thể mua 5 chiếc áo rẻ tiền, hay chọn mua một chiếc áo chất lượng dùng bền 5 năm. Những lựa chọn đó nhỏ nhưng chúng thể hiện cách bạn tư duy. Tư duy dài hạn là khả năng chịu thiệt một chút hôm nay để có nhiều hơn trong tương lai. Là dũng cảm nói không với những cuộc vui ngắn hạn để xây dựng nền tảng bền vững. Bạn muốn giàu, hãy học cách kiên nhẫn. Hãy học cách nhìn xa hơn những gì đang diễn ra. Không cần phải có thật nhiều vốn. Chỉ cần bạn biết bắt đầu sớm, làm đều và kiên trì với chiến lược đúng đắn. Vì người chiến thắng trong trò chơi tài chính không phải là người về đích nhanh nhất mà là người trụ vững lâu nhất. Hãy bắt đầu bằng một mục tiêu 5 năm. Hãy hình dung bạn muốn tài chính của mình như thế nào vào năm thứ 5. Sau đó, chia nhỏ nó ra từng năm, từng quý, từng tháng. Mỗi hành động hôm nay hãy để nó là một viên gạch xây nền móng cho năm thứ 5 ấy. Và hãy nhớ, tư duy dài hạn không chỉ làm bạn giàu tiền mà còn làm bạn giàu trí tuệ, sự tự tin và một cuộc đời có định hướng. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới.
Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Phần 6. Học cách kiểm soát cảm xúc để giữ vững tài chính. Tiền bạc có thể được tính bằng con số, nhưng tài chính bền vững luôn bắt đầu từ thứ vô hình, cảm xúc. Một người giàu chưa chắc đã ổn định tài chính nếu họ để cảm xúc chi phối mọi quyết định tiền bạc. Có những người vừa có một khoản thu nhập tốt đã tiêu sạch để mua sắm, chỉ vì cảm thấy mình xứng đáng được thưởng. Có người đầu tư theo cảm xúc đám đông, khi thị trường tăng thì tham, khi giảm thì hoảng. Kết quả là chính cảm xúc đã làm rò rỉ toàn bộ dòng tiền. Cảm xúc không xấu, nhưng khi cảm xúc điều khiển hành vi mà không có lý trí đồng hành thì hậu quả luôn đắt giá. Người kiểm soát được cảm xúc tài chính là người biết tự hỏi: tôi chi tiêu vì thật sự cần hay vì muốn được an ủi? Tôi đầu tư dựa trên kiến thức hay vì sợ bị bỏ lỡ? Tôi giữ lại khoản tiền này vì kế hoạch hay vì lo lắng quá mức? Một người từng chia sẻ: tôi từng mua một chiếc xe đắt tiền chỉ vì muốn người khác nhìn mình khác đi. Nhưng vài tháng sau, tôi mất việc và phải bán lại nó trong nỗi ngượng ngùng. Khi đó tôi mới hiểu, tài sản không cứu được một tinh thần bất ổn. Tiền bạc, nếu không đi cùng với sự tỉnh táo sẽ trở thành gánh nặng. Người kiểm soát cảm xúc tốt sẽ không chi tiêu bốc đồng khi buồn, không chạy theo hàng hiệu để khỏa lấp nỗi sợ bị so sánh, không vung tiền để mua lấy vài phút vui rồi trả giá bằng cả tháng nợ nần. Thay vào đó, họ học cách thở sâu trước khi đưa ra quyết định lớn về tiền. Ghi chép cảm xúc mỗi lần mua sắm hay đầu tư để nhận ra quy luật bên trong mình. Chỉ hoãn 24 giờ với mọi khoản chi không thực sự cấp bách. Kiểm soát cảm xúc không phải là kìm nén, mà là quan sát, nhận diện và lựa chọn phản ứng khôn ngoan hơn. Một người làm chủ cảm xúc là người có thể bình thản trước thành công và vững vàng trước thất bại. Và đó là phẩm chất quan trọng nhất để giữ cho dòng tài chính không chảy đi mất khi gặp sóng gió. Bạn không cần lạnh lùng như máy tính, nhưng bạn cần một nội tâm đủ sáng để không để cảm xúc kéo bạn vào những sai lầm đắt giá. Hãy bắt đầu bằng việc làm hòa với chính mình, nhìn thẳng vào cảm xúc liên quan đến tiền thay vì tránh né hoặc để nó lấn át. Vì khi bạn kiểm soát được cảm xúc, bạn kiểm soát được tài chính. Và khi tài chính ổn định, bạn có thêm tự do để sống, để lựa chọn và để phát triển. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Phần 7. Giàu có không phải để khoe, mà để sống tự do. Chúng ta sống trong một thế giới mà mọi thứ đều có thể được phô bày, từ bữa ăn sáng, chuyến du lịch, đến cả món đồ hiệu vừa mua. Có gì sai không? Không hề. Nhưng khi sự khoe khoang trở thành động cơ sống, thì tự do thật sự bắt đầu bị đánh mất. Người thực sự giàu không cần chứng minh. Họ để tài sản phục vụ cuộc sống chứ không sống để phục vụ cho hình ảnh giàu có. Một người mua chiếc đồng hồ 300 triệu để người khác trầm trồ, nhưng lại nợ thẻ tín dụng chồng chất, không thực sự được tự do. Một người khác đeo chiếc đồng hồ giản dị, nhưng có thể đi đâu cũng được, làm điều mình thích vì họ không bị ràng buộc bởi cái nhìn của người khác. Giàu có không phải là để gây ấn tượng mà là để lựa chọn. Lựa chọn công việc bạn muốn làm, lựa chọn sống ở nơi bạn thấy bình yên, lựa chọn được nói không với điều khiến bạn mệt mỏi, và lựa chọn được sống đúng với giá trị thật của mình. Người giàu có thật sự là người sống đơn giản nhưng chất lượng, không cần phô trương, không cần khoác lên mình những thứ đắt đỏ chỉ để lấp đi cảm giác trống rỗng bên trong. Một người từng nói, tôi cảm thấy giàu có nhất khi được tự tay pha một tách cà phê, đọc cuốn sách mình yêu thích, và biết rằng tôi không phải đi làm chỉ vì nỗi sợ hết tiền. Tự do tài chính không phải là con số mà là cảm giác. Cảm giác không bị kiểm soát bởi đồng lương mỗi tháng. Cảm giác không bị ép buộc phải sống như kỳ vọng của người khác. Cảm giác được lựa chọn sự tối giản nhưng vẫn đủ đầy. Và muốn có được điều đó, bạn phải dừng lại một chút, nhìn vào chính mình, hỏi xem tôi thật sự muốn điều gì, tôi sống để làm gì. Khi bạn sống đúng với mình, bạn sẽ thấy không cần phải chứng minh nữa. Bạn không cần khoe, bạn không cần so sánh, bạn chỉ cần sống và sống thật trọn vẹn. Giàu có đích thực là sự bình an khi bạn mở mắt mỗi sáng, là sự tự do khi bạn đưa ra quyết định, là sự nhẹ nhàng khi bạn không còn phải gồng mình để vừa lòng ai cả. Vì vậy, nếu bạn đang trên hành trình đi tìm sự giàu có, đừng chỉ nhìn vào những thứ người ta trưng bày. Hãy tìm đến sự tự do trong tâm trí. Hãy nhớ, bạn không cần sở hữu cả thế giới để cảm thấy đủ. Chỉ cần bạn là người điều khiển được cuộc sống của mình, bạn đã là người giàu nhất rồi. Bạn vừa đi hết một đoạn đường không phải bằng đôi chân, mà bằng sự mở rộng của tâm trí. Nếu bạn còn ở lại đến đây, nghĩa là bạn không tìm kiếm lời khuyên hời hợt, mà đang tìm một bản đồ sống thật đủ sáng để nhìn, đủ sâu để hiểu.
Chúng tôi không tạo ra video để dạy bạn làm giàu. Chúng tôi tạo ra một không gian để bạn tự chạm vào trí tuệ và trực giác của chính mình. Nếu bạn thấy mình đâu đó trong video này, hãy để lại một bình luận. Không cần dài, chỉ một câu thôi, tôi đang bắt đầu lại từ bên trong. Để chúng tôi biết rằng ngọn lửa này đã chạm đến ai đó. Và nếu bạn muốn tiếp tục đồng hành cùng những nội dung giàu giá trị như thế này, hãy đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Mỗi lượt theo dõi của bạn là nguồn sức mạnh để chúng tôi tiếp tục thắp sáng những tư tưởng đáng được lan tỏa. Người khôn ngoan không sống vội. Người khôn ngoan không sống để phô trương. Người khôn ngoan sống để sâu sắc và để tự do. Cảm ơn bạn vì đã ở lại đến cuối. Chúng tôi hẹn gặp lại bạn ở những tầng sâu tiếp theo. Bạn nghĩ sao về hành trình giàu có từ bên trong? Đâu là đoạn chạm đến bạn nhất trong video này? Hãy để lại một bình luận không chỉ để chúng tôi biết bạn đang lắng nghe, mà còn để chính bạn đánh dấu một khoảnh khắc tỉnh thức trong cuộc đời mình. Bạn có thể viết một dòng đơn giản như: tôi đã sẵn sàng gieo những hạt giống lâu bền. Hoặc chỉ một chữ, tỉnh cũng đủ để bắt đầu một làn sóng thay đổi trong cộng đồng này. Vì người khôn ngoan không chỉ là nơi để xem mà là nơi để chia sẻ và đồng hành cùng những ai đang thật sự muốn sống một cuộc đời có chiều sâu và giá trị.